Thành phố Quy Nhơn, một trong những thành phố biển rất đẹp tại Việt Nam với các địa danh nổi tiếng như Kỳ Co, Eo Gió và nhiều điểm nổi tiếng khác. Mình là Lê. Trong video này, Lê sẽ giới thiệu mọi người một trong những cây cầu dài nhất nhì tại Việt Nam. Các bạn hãy cùng đón xem và đoán là cây cầu nào nhé. Đây là đoạn đường từ quốc lộ 1D vào thành phố Quy Nhơn. Một cung đường rất đẹp với những dãy núi hùng vĩ bao bọc xung quanh. Mình đoán hòn đảo trước mặt đó là Hòn Ngang. Đoạn này có rất nhiều resort để du khách nghỉ ngơi. Another adventure we have no idea, and I have no idea with my husband. We just keep going and going. Còn đây là một lối đi khác đến thành phố Quy Nhơn từ quốc lộ 1D. Khi mà các bạn chạy từ quốc lộ 1D thì sẽ thấy con đường nằm ở bên tay phải. Thoạt đầu mình tưởng là đi nhầm đường. Có lẽ đây là đoạn đường vào thành phố lúc xưa khi quốc lộ chưa được xây xong. Đây là lần đầu tiên Lê đến Quy Nhơn. Bạn sẽ không khỏi ngạc nhiên khi lần đầu tiên đến đây. Ban đầu thì mình cứ nghĩ là thì Quy Nhơn không phải là một thành phố hiện đại. Nhưng thực ra Quy Nhơn mình cảm thấy nó là một thành phố Đà Nẵng thứ hai, thậm chí còn nhiều điểm tham quan hơn. Lê sẽ giới thiệu với các bạn những địa danh nổi tiếng về thành phố Quy Nhơn trong các video tiếp theo, nên các bạn đừng quên bấm nút subscribe để mà đăng ký kênh theo dõi nhé. Phía trước chúng ta là cây cầu Thị Nại. Xe mình đang từ từ đi lên cầu. Đây là cầu Thị Nại, một trong những cái cầu dài nhất tại Việt Nam, bắc qua biển. Cầu Thị Nại có bề ngang lên đến 14,5m và chiều dài 7 km, nối thành phố Quy Nhơn với các bán đảo Phương Mai. Mọi người thấy là xung quanh hai bờ biển là toàn biển và núi. Mình rất là ấn tượng và tự hào với cây cầu Thị Nại, một trong những cây cầu băng qua biển dài nhất tại Việt Nam đến trước năm 2016. Giờ trời khá là tối cho nên là nhiều khi trên màn hình các bạn sẽ thấy không có rõ. Nếu có một chút nắng chắc là cảnh sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Hiện tại Việt Nam có cây cầu dài hơn cầu Thị Nại. Đó chính là cầu Tân Vũ, dài hơn gấp 2 lần. Nó nằm ở Hải Phòng. Tuy vậy, đây vẫn là một trong những cây cầu mà bạn nên trải nghiệm ít nhất một lần. Sau dãy núi bên tay phải là đồi cát. Bên kia cây cầu là bán đảo Phương Mai. Ở đó có rất là nhiều dãy cát. Mình sẽ review video Cối Xay Gió Phương Mai vào một video khác nhé. Khu vực này mình thấy vẫn còn hoang sơ, chưa khai thác nhiều. Below they have the resort. Nếu như Đà Nẵng được mệnh danh là thành phố của những cây cầu, thì còn ở Quy Nhơn có cây cầu vượt biển dài nhất nhì tại Việt Nam. Bạn thấy cầu Thị Nại này như thế nào? Hãy để lại comment và nêu ra nhận xét của bạn ở bên dưới nhé. Video tiếp theo, mình sẽ giới thiệu cho các bạn khu nghỉ ở bãi Kỳ Co, một trong những bãi biển nổi tiếng tại Quy Nhơn.
Các bạn đừng quên nhấn vào cái nút subscribe, nhấn vào cái chuông để đón xem nhiều video về du lịch nhé. Xin cảm ơn và xin chào tạm biệt.